Công nghiệp 4.0 là xu hướng tương lai trên toàn thế giới với ứng dụng tự động hóa mạnh mẽ trong các nhà máy sản xuất. Công ty cổ phần ứng dụng công nghệ và CNC Việt Nam thành lập năm 2007 là một trong những công ty tiên phong trong lĩnh vực tự động hóa với mục tiêu đẩy mạnh công nghiệp phụ trợ Việt Nam ngang tầm khu vực. Trải qua hơn 12 năm phát triển, CNC Vina luôn là sự lựa chọn tin cậy của các doanh nghiệp FDI tại Việt Nam và các khách hàng nước ngoài. Công ty luôn định hướng phát triển công nghiệp chế tạo máy Việt Nam bằng con người Việt Nam, kết hợp sự hỗ trợ và đào tạo kỹ thuật của các chuyên gia nước ngoài. Biểu tượng cốt lõi của CNC Vina là 3 yếu tố: Human, con người, High-tech, công nghệ cao và High Quality, chất lượng cao. Sản phẩm của công ty được cung cấp cho các doanh nghiệp đến từ các ngành công nghiệp ô tô, xe máy, điện tử, may mặc, sản xuất các linh kiện máy và đã xuất khẩu đi các thị trường nước ngoài như Trung Quốc, Ấn Độ, Thái Lan, Indonesia, Brazil. CNC Vina không chỉ cung cấp các máy móc đơn chiếc cho nhu cầu tự động hóa nhà máy. Đến nay, CNC Vina đã tự tin cung cấp cho khách hàng những giải pháp tự động tổng thể trong dây chuyền sản xuất có mức độ tự động hóa cao như dây chuyền lắp ráp tự động và kiểm tra chất lượng sản phẩm điện thoại thông minh smartphone, hệ thống tích hợp robot trong các công đoạn sản xuất tự động như lắp ráp, kiểm tra, đóng gói sản phẩm, dây chuyền kiểm tra tự động trong lĩnh vực sản xuất ô tô, xe máy, dây chuyền lắp ráp cỡ lớn cho ngành sản xuất lắp ráp điện tử, dây chuyền lắp ráp cho ngành chế tạo ô tô, xe máy, dây chuyền sơn kim loại, sơn nhựa sử dụng robot. Đáp ứng yêu cầu lắp ráp chính xác của các thiết bị, toàn bộ chi tiết gia công cơ khí, các khung bệ máy, công ty tự chế tạo trên các máy gia công chính xác, nổi tiếng nhập khẩu từ châu Âu, Nhật Bản, Thụy Sĩ. Đội ngũ sản xuất với những công nhân hàn, công nhân gia công cơ khí có nhiều kinh nghiệm, được đào tạo từ những trường cao đẳng dạy nghề chuyên nghiệp. Chúng tôi không ngừng đầu tư các chủng loại máy từ các nước Đức, Nhật Bản, Thụy Sĩ với độ chính xác cao như máy cắt tia nước phục vụ trong gia công chi tiết kim loại và phi kim loại dạng tấm, máy phay CNC, tiện CNC sử dụng trong gia công các chi tiết máy, phòng sơn chuyên dụng có khả năng điều khiển nhiệt độ, độ ẩm với công nghệ của Italia. Các chi tiết máy lớn hoặc bệ máy được gia công trên máy DMF 260. Nhờ hành trình máy lớn, sản phẩm được gia công trong một lần gá để tạo ra độ chính xác cao nhất. Các chi tiết sau khi chế tạo sẽ được chuyển tới bộ phận QC để kiểm tra đảm bảo chất lượng trước khi đưa vào lắp ráp. Học tập từ mô hình phát triển của các doanh nghiệp Nhật Bản đem lại sự thành công và phát triển doanh nghiệp. Toàn bộ việc quản lý nhà xưởng, hoạt động sản xuất đã được áp dụng triệt để như hoạt động 5S nhà xưởng, quản lý dự án theo PCDA, sản xuất tinh gọn lên. Để có những sản phẩm có tính công nghệ cao và sự vận hành chính xác, độ bền ổn định, CNC Vina luôn kết hợp với các đối tác cung cấp linh kiện tiêu chuẩn nổi tiếng trên thế giới như SMC, CKD, Mitsumi và các hãng cung cấp thiết bị điều khiển xuất xứ từ các nước trong khối G7 như Omron, KNC, Panasonic, Mitsubishi Nhật Bản, Rockwell Mỹ, Siemens, ABB châu Âu. Khách hàng của CNC Vina từ các ngành sản xuất khác nhau như công nghiệp ô tô, xe máy, điện tử, may mặc, ngành cao su, gia công, phụ kiện. Chúng tôi đồng hành cùng khách hàng để đưa ra giải pháp thiết kế tự động hóa dựa trên ý tưởng của khách hàng và kinh nghiệm của chúng tôi. CNC Vina cung cấp hệ thống tự động tích hợp với nhiều chủng loại robot nổi tiếng thế giới như ABB Thụy Điển, Yaskawa, Kawasaki Nhật Bản, Nachi Hàn Quốc cho các dây chuyền đóng gói, dây chuyền lắp ráp, dây chuyền sơn, dây chuyền hàn. Chúng tôi cung cấp không chỉ các xe tự hành, xe đẩy hàng mà còn giúp khách hàng quy hoạch toàn bộ nhà máy sản xuất, liên kết khu vực kho chứa và các dây chuyền tạo ra dòng chảy cung ứng vật tư liên tục. Máy rửa công nghiệp là một trong những sản phẩm mạnh của công ty. Máy rửa công nghiệp ứng dụng để rửa các thùng chứa bằng nhựa, panlet nhựa hoặc các sản phẩm chi tiết máy. Máy rửa được chế tạo gồm các khoang rửa siêu âm, rửa hóa chất, sấy khô và các cụm chức năng như hệ thống gia nhiệt, hệ thống lọc tuần hoàn giúp tiết kiệm dung dịch rửa và tạo ra độ sạch tối đa cho sản phẩm.
CNC Vina cung cấp các hệ thống cấp phôi tự động cho máy gia công, các tay trợ lực hỗ trợ cho quá trình nâng hạ. Hệ thống băng tải CNC Vina đã từng cung cấp có chiều dài lên đến hơn 100 mét, phục vụ cho các công đoạn sản xuất của nhà máy. Chúng tôi cung cấp các chủng loại máy gia công chuyên dụng phục vụ sản xuất hàng loạt lớn, máy khoan, taro, phay, tiện chuyên dụng, máy dập, máy ép tự động, máy cắt bản mạch. Sản phẩm máy cắt, máy gia công của công ty đã được xuất khẩu sang nhiều nước như Brazil, Philippines, Trung Quốc. Nhằm tăng sản lượng và duy trì độ ổn định chất lượng, các máy lắp ráp do CNC Vina thiết kế có thể thay thế cho nhiều nhân công cùng lúc. Sản phẩm sẽ được kiểm tra và đánh giá chất lượng bằng công nghệ camera, cảm biến, servo kết hợp với các công đoạn lắp ráp, cấp linh kiện giúp máy hoạt động gần như tự động hoàn toàn. Ngoài những máy tự động đơn chiếc, chúng tôi có thể cung cấp những hạng mục thi công cơ điện cho nhà máy như kết cấu nhà xưởng, lắp đặt máy móc, thiết bị, thi công đường ống, thi công hệ thống HVAC. Chúng tôi có đủ năng lực cung cấp các dây chuyền trọn gói như dây chuyền sơn, dây chuyền lắp ráp ô tô, xe máy, dây chuyền lắp ráp, chế tạo linh kiện điện tử. Nếu bạn có ý tưởng về tự động hóa nhà máy, hãy liên hệ với chúng tôi để được tư vấn những giải pháp tốt nhất. CNC Vina.